em là Mỹ Duyên, Mỹ có nghĩa là đẹp đẽ, còn duyên là sự duyên dáng. Từng ngày trôi qua em luôn cố gắng phát triển bản thân để trở thành người con gái hoàn thiện như sự mong đợi của bố mẹ khi đặt cho em cái tên này. Em là một cô gái dễ thương, tràn đầy năng lượng và luôn mong mang đến niềm vui đến cho mọi người. Vậy nên anh cứ yên tâm nhé, ở bên em sẽ không bao giờ buồn đâu. Nếu anh muốn có người cùng anh làm những điều xàm xí điên rồ thì về đội của em. Còn nếu anh cần ai đó bên cạnh sẽ chia những lúc mỏi mệt, em đã sẵn sàng rồi đây. Anh ơi, em đến để đưa anh về đấy. Anh cẩn thận kẻo trúng thính của em nha. Nơi nào có em sẽ là nhà, chẳng cần kiếm chi ở đâu xa. Đã ở đây trước mắt anh, đây là cả thế gian, vũ trụ hoàn